Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh Từ điển Samdic. Trong video này, Từ điển Samdic muốn chia sẻ một vấn đề rất tế nhị liên quan đến một trong 4 tứ khoái của con người. Thật chẳng có gì sung sướng hơn việc đang đau bụng mà được chạy thẳng vào nhà vệ sinh sạch sẽ hiện đại như ngày nay để trút đi gánh nặng này. Nhà vệ sinh được xem là một trong những phát minh khoa học thú vị nhất thế giới, là nơi mà trong đó có hệ thống thải dành cho các chất thải cơ thể như phân và nước tiểu. Bà Kolosky Ochou, một nhà nhân chủng học tại Đại học Brandeis, tiểu bang Massachusetts, Hoa Kỳ cho biết, bạn có thể tìm hiểu rất nhiều về một nền văn hóa khi bạn nhìn vào cách họ quản lý nhà vệ sinh của mình. Ở Ai Cập cổ đại, người giàu có phòng tắm và nhà vệ sinh riêng trong nhà. Bệ ngồi bồn cầu ở Ai Cập cổ đại được làm bằng đá vôi, người nghèo phải dùng ghế đầu gỗ có lỗ. Nhà vệ sinh hoặc bồn cầu bao gồm một chiếc ghế gỗ được đỡ bằng gạch. Bên dưới có một cái nồi chứa đầy cát. Những ngôi nhà đẹp hơn có phòng tiếp khách và khu riêng tư bên trong nhà vệ sinh sẽ có một ống thoát nước trên sàn để nước tích tụ có thể thoát ra ngoài, và căn phòng cho phép mọi người tắm rửa và giải quyết nhu cầu cá nhân. Cống rãnh cũng chưa xuất hiện. Vì vậy, chất thải trong phòng tắm thường được đổ xuống sông hoặc ra đường. Hoàng gia Ai Cập ngồi trên ghế đá cẩm thạch để đi vệ sinh trong những chiếc bình chứa đầy cát mà nô lệ có thể nhanh chóng đổ hết. Kỹ thuật cát cũng được những người dân thường áp dụng, mặc dù họ phải thỏa hiệp để có những chiếc ghế gỗ rẻ hơn với những lỗ khoan ở giữa. Trên đảo Crete, nền văn minh Minoan phát triển mạnh mẽ từ năm 2000 đến 1600 trước công nguyên. Người ta cũng đã xây dựng hệ thống thoát nước, nhà vệ sinh dùng xong thì dội nước. Vào khoảng 4.000 năm trước công nguyên, cư dân vùng Lưỡng Hà, một khu vực ở Tây Á, đã biết làm nhà vệ sinh giải quyết nỗi buồn khó nói bằng đất sét. Đây là một phát minh quan trọng trong thời cổ đại. Nền văn minh thung lũng Indus ở Tây Bắc Ấn Độ và Pakistan là nơi giải quyết nỗi buồn khó nói bằng hệ thống nhà vệ sinh đô thị được biết đến đầu tiên trên thế giới. Ở Mohenjo-daro, một di tích khảo cổ tại Pakistan tồn tại vào khoảng năm 2800 trước công nguyên, người ta phát hiện những nhà vệ sinh gắn vào tường ngoài ở các ngôi nhà. Những nhà vệ sinh này có máng thẳng đứng, để từ đó chất thải được đưa vào các bể chứa hoặc cống rãnh trên đường phố. Tại Trung Hoa, vào thời nhà Tần, nhà vệ sinh rất kỳ lạ. Nghe nói nhà vệ sinh thực chất là một cái bể lớn trong nhà chứa đầy nước. Vì mục đích sử dụng lâu dài nên bể này thường được xây tương đối lớn. Thế nhưng cũng chính vì thế mà gây ra rất nhiều chuyện đáng tiếc. Thậm chí vua Tấn Cảnh Công đã phải bỏ mạng trong lúc đi vệ sinh do rơi xuống bể nước này. Một hoàng đế triều Hán là Hán Duệ Đế lưu danh 210 trước công nguyên đến 288 trước công nguyên, cũng có nguyên nhân qua đời giống như Tấn Cảnh Công, đều liên quan tới nhà vệ sinh. Tương truyền rằng trước thời nhà Tần, nhà vệ sinh ở thời điểm đó rất đơn giản. Một nền sơ sài được xây dựng trên nóc chuồng lợn. Các phi tần sử dụng nhà vệ sinh ở trên và chuồng lợn ở phía dưới. Cụ thể là họ sẽ đứng trên nóc chuồng lợn đi vệ sinh để phân thải rơi thẳng vào bên trong chuồng lợn. Việc người ta vô tình rơi xuống hố xí khi đi vệ sinh là điều thường thấy. Vào khoảng thời nhà Tần, nhà vệ sinh cũng được chuyển dần từ ngoài trời vào trong nhà. Tuy nhiên, không có nhà vệ sinh dành riêng cho giới tính vào thời điểm đó. Dù là phi tần, quý phi hay cung nữ, thái giám hèn mọn, họ đều phải sử dụng chung chiếc thùng lớn để đi vệ sinh, cho nên mới dẫn đến tình trạng mọi người xếp hàng rất đông để chờ đến lượt mình. Tử Cấm Thành tọa lạc trên khu đất 720.000 m² và có hơn 9.000 căn phòng. Đây là nơi sinh sống của vua chúa nhà Minh và nhà Thanh cùng hàng vạn thái giám, cung nữ, kẻ hầu người hạ, nhưng lại không hề có bất cứ nhà vệ sinh nào. Điều này gây ra rất nhiều bất tiện trong chuyện sinh hoạt của những người trong chốn hậu cung, nhất là các phi tần thời xưa. Dù muốn duy trì hình ảnh đẹp cũng thật khó. Cũng không hiểu khi họ cần giải quyết nỗi buồn thì làm như thế nào nhỉ? Còn tại La Mã cách đây khoảng 2.000 năm, người La Mã chính là những người đi đầu trong việc cải tiến công nghệ nhà vệ sinh. Nhà vệ sinh thời La Mã cổ đại rất đặc biệt và khác biệt so với ngày nay. Một số gia đình giàu có nhà vệ sinh riêng. Những nhà vệ sinh này thường được đặt trong nhà bếp, nơi chuẩn bị thức ăn,
và mùi của món ăn hầm thịt xoạn sẽ hòa lẫn với mùi tổng thể từ nhà vệ sinh. Tuy nhiên, nhiều người La Mã cổ đại lại cho rằng giải quyết nhu cầu là việc nên làm tập thể, chứ không thể im ỉm trốn trong nhà làm một mình. Tọa lạc tại các trung tâm đô thị, nhà vệ sinh công cộng ở La Mã cổ đại thường được thiết kế bên cạnh các khu vườn trong thành phố. Từ đó xuất hiện các nhà vệ sinh công cộng và chứa được nhiều người cùng một lúc. Nhà vệ sinh công cộng được thiết kế với hàng loạt bệ ngồi bằng đá hoặc gỗ, không có vách ngăn giữa các vị trí, nhưng các lỗ được cắt quá gần nhau đến nỗi nếu hai người ngồi cạnh nhau thì mông họ sẽ chạm vào nhau. Bạn thử tưởng tượng trong khung cảnh nếu phải ngồi gần nhau như vậy với hàng chục người khác cũng đang giải quyết gánh nặng trong nhà vệ sinh như vậy thì như thế nào nhỉ? Thay vì giải quyết nỗi buồn trong không gian riêng, mọi người phải chấp nhận việc vừa đi vệ sinh vừa nhìn người khác, vì người La Mã coi đó là một hoạt động xã hội. Ngày nay, bạn kéo quần xuống và để lộ bản thân, nhưng với trang phục của người La Mã cổ đại gọi là toga. Đó là một loại trang phục đặc trưng của La Mã cổ đại thời đó. Đó là một tấm vải hình bán nguyệt dài từ 3,7 đến 6,1 mét, phủ qua vai và quanh cơ thể. Nó thường được dệt từ len trắng và được mặc bên ngoài áo dài. Khi bạn quấn toga quanh người, nó sẽ tạo ra sự bảo vệ tự nhiên. Những bộ quần áo họ mặc sẽ tạo thành một rào chắn để bạn thực sự có thể làm việc của mình như trong sự riêng tư tương đối, và hy vọng là toga của bạn không quá bẩn sau khi giải quyết nỗi buồn. Vào thời gian đó, vẫn chưa có giấy vệ sinh như ngày nay, và cũng nói thêm rằng giấy vệ sinh đã được biết tới từ thế kỷ 14 tại Trung Quốc. Lúc đó, chỉ có những người trong hoàng tộc là được sử dụng giấy vệ sinh. Lại nói về việc đi vệ sinh tại các nhà vệ sinh công cộng của người La Mã cổ đại, mặc dù thiếu giấy vệ sinh, nhưng người đi vệ sinh vẫn phải có gì để làm sạch chứ. Nhưng thay vì với lấy một cuộn giấy vệ sinh, người La Mã thường cầm một chiếc thesaurus, hoặc theo thuật ngữ chuyên môn là chổi cọ bồn cầu cho mông. Thesaurus là một thiết bị nhỏ khéo léo được làm bằng cách gắn một miếng bọt biển tự nhiên lấy từ biển Địa Trung Hải vào đầu một chiếc que. Người La Mã cổ đại chỉ cần tự lau mình, rửa thesaurus bằng bất cứ thứ gì có sẵn, nước chảy hoặc một xô giấm hoặc nước muối. Người Hy Lạp và La Mã còn dùng các mảnh gốm mài thành hình bầu dục hoặc hình tròn. Các nhà khảo cổ học đã tìm thấy di tích của các mảnh gốm này có dính phân vào một chiếc cốc uống rượu, khắc hình một người đàn ông lau vệ sinh bằng mảnh gốm này. Dường như người Hy Lạp còn vệ sinh cá nhân bằng một loại mảnh gốm có khắc tên kẻ thù mà họ bầu vào diện phải tẩy chay. Trong đợt bầu, họ thường dùng các mảnh gốm này để lau vệ sinh. Và tất nhiên cũng có những cách lau chùi khác, chẳng hạn như sử dụng lá cây, vỏ chai, lũi ngô và cả đá nữa. Tệ hơn nữa, thesaurus có thể được tái sử dụng và chia sẻ cho tất cả những người lau mông khác đến và đi trong suốt cả ngày. Vì vậy, nếu một trong những du khách bị run đường ruột, tất cả những người khác cũng sẽ mang chúng về nhà. Đó chính là lý do tại sao nhà vệ sinh thời đó gọi là ổ chứa bệnh lây nhiễm run sán. Việc tích tụ khí metan có thể khiến một số người trải qua cảm giác thế nào là bùng nổ. Thậm chí, có nhiều người phải cầu nguyện để không bị nổ banh xác trong lúc đi vệ sinh. Người La Mã thích đi vệ sinh thoải mái, nhưng liệu họ có rửa tay sau đó hay không lại là một chuyện khác. Có thể họ nhúng ngón tay vào một chiếc bình đựng ở ngay cạnh cửa. Trên thực tế, nhà vệ sinh công cộng đã trở thành một không gian xã hội. Mọi người sẽ ngồi, đọc sách hoặc giao lưu với hy vọng được mời ăn tối. Người ta ước tính có khoảng 144 nhà vệ sinh công cộng ở thành phố Rome. Hầu hết chúng đều nằm cạnh nhà tắm công cộng. Theo cách này, họ có thể chia sẻ nước và hệ thống thoát nước. Trong khi nhà vệ sinh không xả nước, người La Mã đã tái chế nước tắm công cộng để xả nhà vệ sinh. Vì đế chế La Mã tồn tại trong khoảng 2.000 năm, nên thái độ về nhà vệ sinh của người La Mã thay đổi theo địa lý và theo thời gian. Tuy nhiên, nói chung người La Mã ít bị ức chế hơn người ngày nay. Họ khá hài lòng khi ngồi gần nhau. Suy cho cùng, ghế ngồi trong rạp hát La Mã cũng khá gần nhau, chỉ cách nhau khoảng 12 inch. Và họ cũng thoải mái khi đi vệ sinh chung. Đồng thời, trong khi đi vệ sinh, mọi người vẫn có thể nói chuyện với nhau, tạo thành một không gian xã hội kỳ lạ.
Một triết gia nổi tiếng đã từng kể lại câu chuyện về một đấu sĩ đã tự sát bằng cách đi vào nhà vệ sinh và nhét miếng bọt biển vào cổ họng của anh ta. Tệ hơn nữa, những nhà vệ sinh công cộng cũng khiến mọi người phải lo lắng và sợ hãi về chuột và các loài sâu bọ nhỏ bên cạnh những lời đồn đại về ma quỷ thường ẩn nấp tại đây. Những người La Mã thượng lưu, những người đôi khi trả tiền để xây dựng các nhà vệ sinh công cộng như trên, thường không đặt chân đến nhà vệ sinh công cộng. Họ xây dựng chúng cho người nghèo và nô lệ, nhưng không phải vì họ thương những tầng lớp thấp hơn. Họ xây dựng những nhà vệ sinh công cộng này để họ không phải đi bộ ngập đến đầu gối trong phân trên đường phố. Giống như bất kỳ một nền văn minh nào khác chọn đô thị hóa, người La Mã phải đối mặt với một vấn đề: làm gì với tất cả những thứ rác thải này? Giới tinh hoa La Mã coi nhà vệ sinh công cộng là một công cụ xả sạch chất bẩn của thường dân khỏi tầm nhìn cao quý của họ. Trong các phòng tắm La Mã, người ta thường khắc tên của nhà hảo tâm đã trả tiền để xây dựng cơ sở này. Nhưng trên tường của nhà vệ sinh công cộng không có dòng chữ nào như vậy. Ngày nay, một số nhà vệ sinh công cộng thời La Mã cổ đại đã trở thành các di tích phục vụ khách du lịch tới tham quan. Các bạn đã đến những nơi này chưa? Hãy chia sẻ cảm tưởng cho mọi người cùng biết nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video, và nếu thấy thích thì đừng quên like, đăng ký kênh và chia sẻ cho mọi người.